Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Có những món ăn làm từ những nguyên liệu đơn giản và quen thuộc, nhưng mà hiếm khi có ai chia sẻ. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món vừa quen vừa lạ. Nếu thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. 300g khoai mì sau khi gọt vỏ ngâm nước và rửa thật sạch, mình sẽ đem đi cắt nhỏ. Sau đó cho lên bếp, hấp khoảng 25 phút cho tới khi khoai mềm. Sau khi khoai mềm thì mình sẽ đem khoai đi giã cho thật là mịn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có máy xay thì mình cho vào xay. Sau đó rây vào 100g bột năng và trộn cho khoai và bột thật là hòa quyện với nhau. Sau khi nhồi khoai và bột xong thì mình sẽ cho thêm vào từ từ 100ml nước ấm khoảng 70 độ C và nhồi cho tới khi khoai thành một khối dẻo mịn. Tùy theo độ hút nước của bột mà cô bác, anh chị và các bạn có thể gia giảm lượng nước cho vào nha. Sau khi bột nhồi xong, cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy bột rất dẻo và mịn. Để tạo màu xanh ngọc cho những viên bột, Hana không sử dụng nước lá dứa mà Hana sử dụng hương lá dứa. Mình sẽ cho vào 1/2 muỗng cà phê hương lá dứa và nhồi cho hỗn hợp bột được trộn đều màu với nhau. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích hương lá dứa này, mình có thể thay thế 100ml nước lúc nhồi bột bằng 100ml nước lá dứa, nhưng mà màu sắc sau khi nấu sẽ không đẹp bằng. Để tạo những viên bột được nhanh và đều hơn thì sau khi nhồi màu xong, mình sẽ lấy một ít ra ngoài lăn dài, sau đó chia nhỏ ra thành những phần bằng nhau, lớn nhỏ tùy ý theo cô bác, anh chị và các bạn. Phần tạo hình thì Hana thấy mình tạo hình bầu dục thì những viên bột sau khi nấu xong sẽ đẹp hơn. Chỉ cần vo tròn, sau đó dùng tay xe hơi dài là được. Nhưng mà khi làm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ áo một chút bột năng bên ngoài để chống dính. Sau khi tạo hình xong, mình dùng rây để rây bớt phần bột áo bên ngoài, giúp cho những viên bột được trơn láng và mịn màng hơn. Và để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp, cho vào chảo 100g đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối và 450ml nước. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có lá dứa, mình bỏ vào cho thơm. Khuấy đều và đậy nắp lại, nấu cho tới khi đường sôi và tan hoàn toàn. Khi đường tan thì mình sẽ vớt bỏ phần lá dứa này ra ngoài, đun sôi nước trở lại. Sau đó cho hết phần viên bột mình tạo hình lúc nãy vào, khuấy đều để các viên bột không bị dính lại với nhau
và đậy nắp lại. Nấu cho những viên bột này sôi và nổi lên mặt nước. Sau khi nước sôi, mình sẽ dỡ nắp ra khuấy đều lên, hạ lửa nhỏ và nấu thêm khoảng 10 phút nữa, hoặc cho tới khi các viên bột được chín hoàn toàn. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy để tránh bị khét ở đáy. Để tạo độ sánh cho chè thì Hana sử dụng 1/2 muỗng canh bột năng và 1 muỗng canh nước khuấy đều lên. Sau khi bột đã chín hoàn toàn thì mình sẽ cho từ từ phần hỗn hợp bột này vào khuấy đều cho tới khi hỗn hợp nước hơi sệt lại. Tiếp tục nấu cho tới khi phần chè này sôi trở lại thì mình tắt bếp. Tiếp theo mình sẽ nấu phần nước cốt dừa ăn kem. Hana sử dụng 250g nước cốt dừa, 1/4 muỗng cà phê muối và 1/2 muỗng canh đường cát khuấy đều lên, nấu cho tới khi nước cốt dừa sôi và đường tan hoàn toàn. Để tạo độ sánh cho nước cốt, Hana cũng sử dụng 1/2 muỗng canh bột năng và 1 muỗng canh nước. Sau khi nước cốt sôi thì mình sẽ khuấy đều, sau đó từ từ cho hỗn hợp bột năng vào, khuấy cho tới khi phần nước cốt dừa hơi sánh lại và đun sôi trở lại một lần nữa thì mình tắt bếp. Vậy là cô bác, anh chị và các bạn vừa cùng với Hana mình chuẩn bị một món chè khoai mì vừa quen vừa lạ cho gia đình của mình. Những viên chè sau khi nấu xong có màu xanh ngọc rất là bắt mắt. Phần nước đường sánh kẹo kết hợp cùng với nước cốt dừa vừa thơm vừa béo sẽ tăng thêm hương vị và cảm giác vừa ngon vừa lạ cho cô bác, anh chị và các bạn. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.